Kiếp, cái tên đã đi vào huyền thoại. Không chỉ là một vùng đất, nơi đây là một kỳ công của tạo hóa, nơi núi rừng và sông nước giao hòa, nơi 4 dòng sông lớn, sông Thương, sông Cầu, sông Lục Nam và sông Đuống cùng hội tụ để đổ về mạch chính của sông Hồng. Địa thế này không chỉ là một kỳ quan thiên nhiên, mà còn là một điểm tựa chiến lược bậc nhất của nhà Trần. Trong cuộc kháng chiến chống Nguyên, ai nắm giữ Vạn Kiếp, kẻ đó khống chế toàn bộ huyết mạch giao thông từ miền biên viễn phía Bắc về thẳng kinh thành Thăng Long. Từ đây quân Đại Việt có thể cơ động thủy binh ngược dòng để đánh lên biên giới, hoặc xuôi dòng để bảo vệ kinh thành. Không phải ngẫu nhiên mà Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn chọn Vạn Kiếp làm đại bản doanh, nơi tích trữ lương thảo, vũ khí và tập trung binh lực cho toàn quốc. Để biến nơi hiểm yếu này thành một pháo đài bất khả xâm phạm, quân Trần đã dựng nên những lũy tre vững chãi, đào hào nước, cắm trông ngầm và bố trí hệ thống nỏ liên châu trên bờ. Trên mặt sông, những đoàn thuyền chiến trang bị hỏa pháo, hỏa tiễn, sẵn sàng phóng ra những trận mưa lửa để chặn bước kẻ thù. Địa hình sông nước phức tạp với những khúc quanh, những vùng nước nông sâu xen kẽ được tận dụng triệt để bẻ gãy đội hình đổ bộ của quân Nguyên. Vạn Kiếp trong mắt người Đại Việt không chỉ là căn cứ, mà là một thành lũy thiên nhiên, một lá chắn cuối cùng của kinh sư. Thế nhưng cũng chính vì tầm quan trọng ấy, Vạn Kiếp trở thành mục tiêu hàng đầu trong kế hoạch xâm lược của đế chế Nguyên. Trên ván cờ chiến tranh năm 1285, cả hai bên đều dồn những con bài mạnh nhất của mình vào Vạn Kiếp. Phía Nguyên Mông, cánh quân chủ lực do Thoát Hoan, con trai Hốt Tất Liệt, trực tiếp chỉ huy. Đây là đạo quân đông đảo nhất, được trang bị tinh nhuệ, bao gồm hàng chục vạn kỵ binh, bộ binh cùng những tướng lĩnh thiện chiến từng dày dạn chinh chiến khắp Á Âu. Dưới trướng Thoát Hoan là những cái tên đáng gờm: A Lý Hải Nha, viên tướng Mông Cổ nổi tiếng tàn bạo; Lý Hằng, viên quan Hán có tài thao lược, am hiểu thủy chiến; và Bột La Hợp Đáp Nhĩ, một danh tướng thiện nghệ, từng lập nhiều công trạng cho triều Nguyên. Kế hoạch ban đầu của quân Nguyên không chỉ dừng lại ở đó. Từ phía Vân Nam, tướng Nạp Tốc Lạt Đinh cũng dẫn một đạo quân lớn vượt núi tiến vào Đại Việt theo hướng Tuyên Quang, với mục tiêu hợp vây Vạn Kiếp từ phía Tây Bắc. Trên biển, thủy quân do Ô Mã Nhi thống lĩnh xuất phát từ Quảng Đông, Quảng Tây, vòng qua Biển Đông để tiến vào cửa ngõ sông Hồng, nhằm khóa chặt toàn bộ đường thủy. Nếu đúng như kế hoạch, Vạn Kiếp sẽ bị kẹp trong một vòng vây từ 3 phía: Bắc, Tây, Đông Nam, một cái bẫy khổng lồ không lối thoát. Phía Đại Việt, người đứng mũi chịu sào là Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn. Ông không chỉ là danh tướng kiệt xuất, mà còn là linh hồn của cuộc kháng chiến, người đã từng bước xây dựng thế trận, lấy ít địch nhiều, lấy yếu chống mạnh. Dưới trướng ông là những đội quân tinh nhuệ, từ thủy binh lục đầu đến kỵ binh đồng bằng, và những cánh dân binh địa phương sẵn sàng hy sinh. Các tướng nhà Trần như Trần Nhật Duật, người am hiểu tiếng nói và phong tục miền núi, trấn giữ vùng Tuyên Quang để ngăn đạo Vân Nam; hay Trần Bình Trọng, anh hùng trung liệt, đóng vai trò chặn địch ở tuyến sau Thiên Mạc, đều là mắt xích trong toàn cuộc kháng chiến. Chiến lược của Thoát Hoan rất rõ ràng: đánh thẳng vào Vạn Kiếp, tiêu diệt chủ lực nhà Trần, buộc triều đình đầu hàng chỉ trong một chiến dịch ngắn hạn. Đây là cách đánh quen thuộc của người Mông Cổ, dùng sức mạnh áp đảo để bẻ lưng đối phương, không cho có cơ hội hồi phục. Bình minh phủ sương lên mặt nước lục đầu, bờ lau ướt lạnh, cọc gỗ đen xỉn như răng nanh chìm dưới dòng. Bên kia, một dải cờ hiệu đỏ sẫm nhô lên từ sương, tiếng chống trận, mõ ngựa đuổi nhau dọc bờ. Sau khi chuỗi then Khả Lý Nội Bàng, Chi Lăng bị bẻ gãy, đồng bằng Kinh Bắc mở phơi trước vó ngựa, và ngay chính giữa, Vạn Kiếp sừng sững như mũi thuyền cắm vào sóng. Ngày mùng 6 tháng Giêng năm Ất Dậu, tiếng chống trận của quân Nguyên đã dội vang mặt nước, báo hiệu cuộc tấn công dồn dập vào Vạn Kiếp. Nửa triệu binh mã cùng với thủy quân khổng lồ do Ô Mã Nhi chỉ huy tiến vào phả lại, hòng xé toạc tấm lá chắn sông nước của Đại Việt. Trên bờ, tướng quân Trần Khánh Dư đã bày sẵn thế trận, từng được giao trọng trách trấn giữ vùng Vân Đồn. Nhưng khi thủy quân Nguyên đi theo đường khác, ông đã kịp thời trở về Vạn Kiếp theo lệnh của Hưng Đạo Vương. Tại đây, ông chia quân làm hai cánh, một cánh do Đằng Trứ chỉ huy dựa vào núi đá, dùng cung tên và đá tàng cản bước tiến, trong khi cánh quân còn lại do Lưu Văn Các đầu lĩnh ẩn mình sau những bãi lau sậy ven sông, chờ thời cơ để giáng đòn quyết định. Dưới mặt nước, những chiếc thuyền lớn của quân Nguyên ào ạt tràn tới, nhưng sông hẹp, thuyền giặc đi hàng 4, hàng 5 va vào nhau và trở thành mục tiêu cho những mũi tên từ bờ. Trần Khánh Dư tung thuyền nhỏ ra khiêu chiến,
như chiến thuyền lớn của giặc vào bãi cạn. Khi thuyền Nguyên sa lầy, các chiến binh Đại Việt từ trên bờ hào xuống, giết lính giặc và đốt cháy 3 chiến thuyền, giáng một đòn mạnh vào sĩ khí của chúng. Khi hoàng hôn buông xuống, quân Nguyên đã chiếm được Phả Lại, nhưng cuộc chiến dưới sông vẫn chưa ngã ngũ. Trong lúc giằng co, nửa đêm, Yết Kiêu dẫn đội Kình Ngư xuất trận. Giữa đêm tối như hũ nút, mưa rơi nhòe mặt sông, cái rét căm căm khiến lính giặc lơ là phòng bị. Các chiến binh mình đồng ra sắt, bất chấp cái lạnh buốt, lặn xuống nước, ngậm ống thở, tiếp cận thuyền địch. Bằng sự táo bạo và tinh vi, họ đục thủng đáy thuyền, nhấn chìm 5 chiến thuyền cùng hàng trăm sinh mạng. Cả đội của Yết Kiêu trở về an toàn, mang theo chiến công đầu tiên của lòng dũng cảm. Sự thất bại đã khiến Ô Mã Nhi lồng lộn. Cuối canh tư, y dẫn 2.000 tinh binh càn quét dọc bờ sông, phát hiện 3 thuyền nhỏ của đội Kình Ngư. Dù không kịp chạy, các chiến binh vẫn dũng cảm chiến đấu, buộc phải nhảy xuống nước thoát thân. 12 chiến sĩ bị giết và 3 người bị bắt sống. Khi bị lôi về trại, thấy trên cánh tay mỗi người đều thích chữ sát thát, Ô Mã Nhi điên tiết, ra lệnh lột từng mảnh da thịt của họ, nhưng không một lời rên rỉ. Những tráng sĩ Đại Việt vô danh đã mở lớn mắt, thu trọn hồn sông nước khi bước vào cõi bất tử, khiến lính Mông Tháp phải dùng mình kinh sợ. Sau thất bại ở Phả Lại, Yết Kiêu và những người sống sót trở về trình diện Nhân Huệ Vương. Nhận định tình thế, Nhân Huệ Vương quyết định rút quân, bộ binh và kỵ binh vượt rừng lên núi Chí Linh, đoàn thuyền ngược dòng Lục Nam, để lại một trận địa chống cho giặc. Yết Kiêu sau đó tiếp tục bôn ba đánh giặc, trở thành một huyền thoại về lòng trung thành. Trong một trận giao tranh khác tại mặt trận Lưu Thôn, tướng Quốc Nghiễn đã bày một trận địa mai phục đầy hiểm ác. Ông Nhử Vạn Hộ Nghê Nhuận vào bẫy bằng cách cho 2 tiểu tướng Tuấn Thọ và Nguyễn Hòa ra khiêu chiến. Khi quân Nguyên chia làm 2 ngả để truy đuổi, Nguyễn Hòa bị một mũi tên của giặc bắn trúng. Hưng Vũ Vương lập tức xông ra giải cứu. Quân Nguyên không thể phá được hàng rào trúc dày đặc, bị mắc kẹt. Từ bên trong, tên và tre vót nhọn bắn ra như mưa, khiến chúng thương vong vô số và phải tháo chạy. Nghê Nhuận ở một hướng khác đuổi theo Tuấn Thọ vào một khe núi hẹp. Bất ngờ, hàng loạt mũi tên từ sườn núi bay ra, hạ gục toán kỵ binh đi đầu. Khi giặc tháo chạy, Tuấn Thọ quay đầu phản công. Nghê Nhuận mở đường máu thoát thân, nhưng bị Tuấn Thọ truy đuổi, đâm giáo xuyên bụng, tử trận. Ở các hướng khác, quân của Thoát Hoan, A Lý Hải Nha và Lý Hằng tiến quân thuận lợi. Quân ta chủ động rút lui theo chiến thuật cuốn chiếu, đội hình sau yểm trợ cho đội hình trước, cứ thế rời khỏi các vị trí, để lại những trận địa trống không cho giặc. Rạng sáng, Thoát Hoan tràn vào. Vạn Kiếp rơi nhanh như kịch bản đặt sẵn. Cờ Nguyên phấp phới trên những bờ lũy cháy, tiếng vó ngựa xới tung bãi bồi lục đầu. Sau khi chiếm Vạn Kiếp và Phả Lại, Thoát Hoan lập đại bản doanh và triệu tập tướng lĩnh bàn kế hoạch truy kích. Ông giao Ô Mã Nhi cùng Nạp Hải đem 2 vạn thủy quân tiến xuống Bình Than, A Lý Hải Nha chặn đường bộ, khoan triệt phối hợp và thu vét lương thực. Lý Hằng tiến ra vùng ven biển, mục tiêu là bao vây, giết gọn và bắt được vua Trần. Trong khi đó, Thượng Hoàng Trần Thánh Tông và vua Trần Nhân Tông hội quân cùng Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải ở Nam Sách, tập hợp 10 vạn quân và hàng trăm thuyền chiến. Đúng lúc ấy, Quang Khải nhận được thư mật từ Hưng Đạo Vương, chủ động dụ giặc về xuôi, kéo chúng tới các đầm bãi, rừng gò dọc sông Nhị Hà, không tổ chức đánh lớn, chỉ dùng lực lượng nhỏ quấy phá, chọc sườn, tập hậu địch quân, còn chủ lực thì rút theo đường thủy để bảo toàn lực lượng. Chiêu Minh Vương liền vạch kế hoạch rút quân về Đông Ngàn và Nhị Hà, nơi đã chuẩn bị cọc gỗ và thuyền chiến ở Đông Bộ Đầu. Nhờ vậy, vua Tô nhà Trần thoát khỏi thế gọng kìm, lực lượng vẫn bảo toàn, chiến trường dịch chuyển khỏi vùng Đông Bắc. Ô Mã Nhi và Nạp Hải khởi binh truy kích, nhưng khi đến Nhị Hà, đối diện với gần ngàn thuyền chiến và chục vạn quân tập kết ở Đông Bộ Đầu, thì không dám tiến thêm, buộc phải chờ viện binh. Trong tình thế giằng co, triều đình Đại Việt cử Đỗ Khắc Trung giả làm sứ giả cầu hòa để thăm dò kế hoạch của giặc. Thế nhưng những bước đi ấy mới chỉ là khởi đầu cho một ván cờ lớn. Trong biển lửa và khói súng, nước cờ rút lui bằng đường thủy đã giữ trọn hồn mạch sông núi. Vạn Kiếp rơi, nhưng quân chủ lực vẫn nguyên vẹn. 2 vua còn an toàn. Ngọn cờ Đại Việt vẫn tung bay trên những chiến thuyền ngược dòng. Gòng kim tưởng chừng khép chặt của Thoát Hoan rốt cuộc chỉ ôm vào khoảng trống, để lại trong tay hắn bãi chiến trường tro tàn cùng những dấu vết mơ hồ của một đạo quân đã tan biến vào sông núi. Phía trước, Đông Bộ Đầu sừng sững như bức thành lũy chắn ngăn cửa ngõ Thăng Long. Đại quân Nguyên, dù kỵ binh hùng mạnh, thủy binh đông đảo, giờ hóa gã khổng lồ Lạc bước giữa đầm lầy,
nặng nề mà bất lực. Còn Đại Việt tuy phải bỏ đất lui quân, nhưng bằng mưu lược và sự kiên trì đã xoay chuyển chiến trường về đồng bằng, nơi mà ý chí quyết tử, trí tuệ và lòng dân sẽ còn thử thách đạo quân xâm lược hùng mạnh nhất phương Bắc.